Sangha with the great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize on earth. From then I love content. Peter Pha Bội Pháp Gia Thiết Cộng Sản. Đến chuyên nhiều Pháp thân giáo đạo Nam Mô. Như ai liêu sanh thoát từ bi cố đà la. Vô chương vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Alahodi San Miao San Poto Xie. Namo Saranto Suche Doye Alahodi San Miao San Poto Xie. Namo Tanakha Toya Naya Alahade Tamil Tambo Dapo. Namo Saranto Doye Alahodi San Miao San Poto. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, In 100,000 million eons difficult to encounter, now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom thus come once true and actual meaning. Wu Shang Shen Shen Wei Miao Fa Bai Xian Wan Jie Nan Zao Yun Wo Jing Jian Wen De Shou Qu Yan Jie Zhu Lai Shen Shi Yi. From Buddhas and Bodhisattvas, First-born Bodhisattvas, Venerable Srimad, Venerable Bhikshunis, all good known advisors of Mito. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát và thượng tinh hoa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát,地藏菩萨是福善人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。And today is the 25th of June, 2011, Rosemead, California. We're lecturing on the Earth Star Sutra. Trying to wrap it up, the Earth Star Sutra here. This is the third year we're lecturing on it. We're trying to be down to our final, how many slides left? 37 slides. Should be by the end of the year, should be done. At the rate we're going. We're on slide 1461. Tấm 1461. Okay. Talking about the 28 kinds of benefits from the sutra. Nó nói về 28 cái loại lợi ích mà cái kinh nó đem đến. This is very important because all these, the Ursa Sutra is a wonderful sutra, a wonderful manual for daily living. Cái kinh Địa Tạng nó hay tại vì nó có những cái hiểu biết nó thực tiễn trong mỗi ngày của mình xài mỗi ngày được. We are on number 12 here. Recite the sutra, maintain the sutra. In the future, we'll be born as women. If you're born as women, then you'll be daughters of kings and ministers. Tụng cái kinh này, trì kinh này. Thì trong tương lai, quý vị nếu mà sinh làm phụ nữ, sẽ sinh làm cho công chúa hoặc là con gái của mấy cái tể tướng, mấy cái quan lớn. Meaning that if you don't mind being women in the future, you like being a woman in the future, then as a female you will be born in royal families. Có nghĩa đến quý vị mà không bị không có chê cái thân đàn bà thì trong tương lai sẽ phải sinh làm đàn bà trong cái dòng hoàng tộc.
We are translating into Chinese for our guests or not? Mình dịch cho tiếng Tàu cho. We translate from the Chinese? I think they're all Vietnamese. Huh? They're all Vietnamese? You don't need any Chinese translation? She's gonna come in a bit. Yeah, the Chinese lady is coming, right? Yeah, she's eating, right? No, she went somewhere. She'll be back. Yeah, okay. She wakes up. So you need to use the speaker. Yes. Please. Now, yeah. Otherwise, you need to work out the kinks so that when she comes back, we're ready for her. Okay. Now, are you translating? Should we wait for that or not? Go ahead and translate. You use the microphone or not? It's not hooked up to the microphone. Because she speaks Chaozhou, I speak Mandarin. She speaks Mandarin. She speaks Mandarin. Yeah. Get used to it, folks, because in the future we should have 3 languages for our Dharma assembly. When Mikado gets older and Mike gets older, we might do Japanese as well. Then it's going to take 5 years for the Ursa Sutra. Just make everybody speak English. Yeah, of course everyone can speak English. This That's is right. America. We should speak English. Okay, are we ready or not? No translation? All right. All right. Why? If you there's some people who prefer to have to take on a woman's body, to be women. Có những người mà thích cái thân đàn bà. Not because they like the women's body, không phải vì thích cái thân đàn bà. It's because it's what the bodhisattvas, the 4 dharmas of attraction refer to as the same work practice. Trong cái tứ nhiếp pháp gọi cái đó là đồng sự. Meaning that if you want to teach women, những người muốn dạy phụ nữ, okay, it's better to take on a woman's body so that you know what the kind of problems women have. You can relate to them at a more intimate level, much closer level. Chẳng hạn như cái gì mà muốn cảm hóa, giáo hóa người phụ nữ, thì nếu cái gì mà dùng cái thân người phụ nữ thì có thể hiểu cái hoàn cảnh, cái sự khó khăn của người phụ nữ hơn là người đàn ông. For example, I have no clue what women go through. Okay? All I can tell is when they grin or when they complain. Chỉ biết khi nào họ than phiền hoặc là họ nhăn mặt thôi. Like Roberta, I don't know what her problems are until she complains to me. Now she doesn't complain anymore. Now I'm really clueless. Bây giờ bà, như đệ tử tôi, trước bà hay than phiền, tôi mới biết được vấn đề của bà. Nhưng bà không than phiền, thành tôi chẳng biết gì bà có vấn đề gì nữa. You don't complain, I don't know how to help you. So anyway, it's because usually you teach by being a role model. Tại sao như vậy? Là mình giáo huấn người ta một cách mình làm cái mẫu, làm gương mẫu để người ta bước trước người ta theo. Okay, and therefore in Buddhism, and I am going to sound. Just take it out. Not a male chauvinist for change. Vừa nói thành thật mà nói có vẻ
Có tin là ông lắm đổi cái cương vị. It turns out that in order for us to transform men and women, we need to have role models that are both male and female. Okay, that's a better way to teach and transform the genders. Nói một thị trường mà nói ta thành thật mà nói, những giáo hóa người đàn ông với người đàn bà thì cần có những người làm gương mẫu bên đàn ông với đàn bà. Okay, that's what needs to take place. This is why, in my personal opinion, okay, that the Buddha ultimately allowed women to enter the Sangha. Bởi vậy tôi mới theo cái hiểu biết của tôi, cái tin cái nhìn của tôi, cuối cùng Đức Phật phải cho những người phụ nữ vào cái tăng đoàn để mà người phụ nữ có thể làm gương mẫu để dạy cho người phụ nữ. It's because we need to have lecturers to act as role models for the females. Because we men don't know how to do it. Some minimum rules. Okay? So I impress upon you, especially Sanghas who are nuns and monks as well. You should take it upon yourself to work hard and to be role models for the lady. Bởi vậy, đôi khi những cái người xuất gia tăng với ni giống như nhau, phải chỉ có tu để mà thành thục cái pháp môn của đại thừa để làm gương cho vừa phụ nữ vừa đàn ông. Okay. Any questions, comments? Ai Kiên thắc mắc gì đó? Yeah. Cho con hỏi là ví dụ con có người đàn ông hại con như là con muốn trả thù chứ không có tạo luôn. Có cái gì? Như con có ông bạn không hại con á, để cho con tan dở hạnh phúc. Bây giờ con muốn trả thù lại không có tạo luôn. The question she has, never mind my role models. It's an editorial comment again. Says, I have a male friend who harmed me. He ruined my happiness. I want to revenge. I have some revenge. Is that a good idea? Do I commit any offenses? Okay, not against me. Muốn trả thù, giận đương nhiên phải trả thù. I say, if you're angry, you should have revenge. Nếu mình giận mình phải trả thù. Ok, chứ thôi mình giận ai bây giờ? Sao mình hết giận bây giờ? If you're so angry, you need to take revenge on people, because otherwise, how are you going to work off your anger? You tell me. The rest of you are wiser than I am. The rest of you are consider yourself to be Mahayana Buddhists. What do you do? Tại vì mình không giận, mình không trả thù, sao mình không giận được? Mình không giận, mình không bớt giận thì cái giận nó đốt con người mình hại nữa. Let me put it this way. The reality is that my point here. Let me in all seriousness, if you're angry and you do not work off your anger, you're hurting yourself. Sự thật là như vậy này. Nếu mình giận người ta mà mình không làm cái gì để mà giải cái giận đó, thì cái giận đó nó đốt, nó làm người bệnh hoạn. Let me tell you, if you harbor anger, you're a sick person. It makes you sick. It burns you. Okay? So, instead of burning myself, the first choice, of course, is to revenge. Nếu như mà thay vì mình tự đốt cái người mình, tự hại mình, thì cái sự lựa chọn đầu tiên là mình hại người ta. Thứ nhất còn hơn là hại mình. It's not as bad as harming yourself. I think. What do you think, Tess? Well, so if, for a start, if you get angry, you do nothing. You do nothing? For one day. You One think day. you're going to do anything. Think about it, do nothing. Don't respond for a whole day. And then you think about when you're going to do something else. But in most cases, it goes away during that day. In most cases. But if it doesn't, then you got to deal with it the next day. Well, you haven't been that angry yet. There's some kind of anger that takes a lot longer than one day to resolve. You tell me that I've never been angry. Your anger is not deep enough yet. Really. I tell you from personal experience. I used to be so angry at a monk
that I said you ruin my monk life, my platform people, platform person's life. Okay. And I was so angry that I find it very hard to cope with it for years. I couldn't forgive the other. Serious. Let's have all that. Tôi thì thông cảm cái chuyện đó, tại vì cái chuyện tình cảm là khó mà giải quyết. Tôi nói cái cá nhân tôi đó, trước mà tôi đi tu có một cái giận của người thầy kia, cái giận cực kỳ giận. Mà mấy năm rồi tôi tha thứ thầy kia, cái giận nó dễ sợ. Tôi hiểu cái mình khi mình giận cái độ mình phải trả thù, mình muốn trả thù, làm người ta khổ, tại người ta làm mình khổ, phải không? Mà tại vì con sợ con tạo nghiệp nữa cho nên con phải giảm hạ xuống không nhận. Vậy thì vẫn chưa giận nữa. Tôi giận cái độ mà tôi không sợ tạo nghiệp luôn nữa. She says she's afraid to cause offenses, to create offenses. I said I was so angry. I was not afraid to create offenses. I was so that angry. Okay? What to do? Làm sao bây giờ? Don't ask me whether I'm still angry today. It's a personal thing. So. And don't make me admit failure in public. Đừng có hỏi tôi là ngày nay thầy còn giận không? Là thầy còn giận, thầy mất mặt hay sao? You have to rechannel the energy. You have to rechannel that energy to something that's not. You have to, because it's very unhealthy. Cái giận mình là dễ sợ. Mình nuôi cái giận nó hai hại dễ sợ. Very good. Because you infect the people around you. Mình còn giận như vậy, mình còn nuôi cái giận đó, thì những người xung quanh mình lãnh đủ. Mình phải giải quyết nó. Yeah, in all seriousness, if you have that kind of anger, that deep level of anger, you have to resolve it. It's high priority. Bây giờ mình phải giải quyết. Mình giải quyết được. Okay? Cái câu hỏi là thay vì mình trả đũa, có cách nào khác để mình giải quyết nó là không? So I rephrased the question. I said, instead, you realize you're very angry. Okay? You realize you're extremely angry. Okay? The question should be, instead of revenge, say the question should be that I recognize I'm very angry. Is there any way for me to work it off? Okay? Including revenge. Does it make sense? Cái câu hỏi là mình phải làm cách nào để mình giải quyết nó mà cũng có thể trong cái chuyện giải quyết mình trả thù người ta. Okay. Better, I think you can resolve and have revenge at the same time. It's like two birds in one stone. It's perfect. Tôi biểu trưng tôi sẽ làm đi làm hai công chuyện, một công hai chuyện, nên vừa giải quyết vừa trả thù, thành nó lợi hơn một công hai chuyện. Yes. You don't really get revenge, though. You need to channel anger if you're gonna have to. You can't just make it go away. You can channel it to any work that you have to do. And I don't mean writing. I mean physical work. No, and you can even run and walk for a long time. You wash every dish in the house. Clean everything. Yeah. You have to spend the anger. You have to reduce the angry energy by letting it out somehow. Okay, by using it. At least that's the point you're trying to make. At least you're not hurting anybody when you do it that way. Ông nói đúng. Khi mình biết mình giận như vậy, mình có cái lực giận ở trong này, có cái sức ở trong nó, thì mình phải xài nó để trong nó đốt mình. Cái lửa giận nó đốt mình. Okay. If you allow your angry fire to stay inside of you, you burn yourself. Okay? You burn yourself. Okay. So you better off trying to work off your anger, release it somehow. Okay? Take a cold shower. Or that's not going to work. Does it work? Have a drink. That works. Don't drink it. No one disagrees with that. Don't drink it, that's all. Hầu như là mình làm cái gì đó để mình bớt giận. Hầu như see what happened is an executive boss of mine. He said he used to have a huge temper. His boss said something and he's just like want to kill someone. See what he did? Trước có cái người sếp tôi ấy, là ông chủ hãng, và chủ hãng sếp ông là nói gì một cái là ông giận cứ nổi điên. He used to be an ex-hockey player,
Tôi nghĩ ông này cũng chơi hockey, nhưng hockey player biết chơi hockey là gì không? Là suốt ngày gặp địch thủ tới là hút. You know hockey players do. They get on the ice rink and they find someone they want to hit. Yeah. They do. That's the nature of the hockey game. Okay. Đi chơi hockey là chỉ gặp người mà hút thôi, đánh ta gục thôi. So this guy is very violent by nature. So when he got angry, you know what he did? He said, I felt like killing someone. Ông nói là lúc nhiều khi làm việc, ông boss làm mình giận quá, muốn giết người, giận đến độ như vậy, ông nóng như vậy. So what did he do? In his building, office building, he said, what I did is instead of killing someone, I climbed the stairs, all the 50 stories from, because he's an executive, he's on the top floor. So làm cho ông đó là ông cũng là chủ hãng, là cũng cái vai rất là cao, cái công việc rất là cao. Thành ra cái lầu đó 50 lầu gì thì cái office ông ở trên lầu cuối trên cao nhất là ông chạy, ông đi thang máy xuống dưới lầu nhất, xong ông đi bộ lên, leo bộ lên 50 lần. So he would take the elevator down to the first floor and climb up, use the stairs to go up to his 50th floor. Okay, by the time you got his floor is like I'm wiped out. Ông nói khi ông leo tới cái lầu thứ 50 một cái á, là ông hết hơi, không còn nghĩ chuyện giận ai nữa. Okay, that's one way. The point is that you work off your energy. Cái đó là mình phải khôn. Khi mình giận như vậy, khi biết mình giận như vậy, đừng làm mình làm cái gì để mà không có tái hại mình đi xài cái. Okay. The point is that Cái này tại người này ngại con mắt, tất cả mất gia đình luôn á. Con cũng trong lòng con muốn nghĩ là ngại người đó lại cho con mất gia đình, nhưng mà con sợ, con không biết có làm sao. He says, I lost my family because this guy here, he just destroyed my family. So I don't know what to do about this case. I don't know how to answer this question. The question is so difficult. No one ever destroyed my family. Somebody help me out. Có ai giúp tôi được không? Okay. Those of you who have some experience destroying other people's family, help me out. Có mấy người mà chuyên phá hại gia đình người khác, giúp tôi một tay đi. Well, what's the difference if your family abandoned you or destroyed you? What's the difference between abandoning you and destroying you as you're an adult, when the family does that? The difference is you have to look at it and say, I have to take care of myself and I'm going to do something about it. You see, it's even worse. It's even worse when they abandon you, when they reject you. It's much worse. Because not only are you angry, you're also ashamed of yourself. That's true. But you have to rise above it. Cái bài mà kể, tôi hỏi có người nào, anyone translating in Chinese or not? Anyone translate? I'll translate that. Go ahead, guys. Let me take a break and think about this deep issue here. What did you say? Can we go to the next one? I didn't hear what you said. Okay. What Roberta said is that it's not about destroying. What about the flip side? Suppose the family, you don't destroy the family, but the family rejects you. I say it's a lot. Những bài mà nói có trường hợp ngược lại bên kia là chẳng hạn như thay vì mà người ta phá tan gia đình mình từ bỏ. Tôi nói cái nó khác nhau thế nào? Nói cái này còn tệ hơn là bị người ta phá gia đình. Tại mình bị gia đình mình từ bỏ là vừa bị mất gia đình, vừa còn bị khinh, bị người ta chê bai, mình bị mất mặt. Và nó còn khổ hơn nhiều. So how do you revenge? I hate to say this, but one of the things that helped me was meditation. I started meditating in 1980. Bà nói cái bà này tội lắm. Bà là lúc nhỏ là gia đình bà không cứng đầu, gia đình bà không chấp nhận bà. Even Bà 15 phải tự túc. minutes a day. Họ từ bỏ bà. Yeah.
bà nói là bà buồn bà khổ, nhưng mà bà tìm cái lối thoát bằng cách là thiền, ngồi thiền. She said meditation helps because meditation is a form of neutralizing the excess energy, the excess anger, the pent up anger you have. Ngồi thiền là tu, tụng kinh, lạy Phật đó, nó có cái công dụng là nó giải hóa những bực tức trong người. Okay. This is one cultivation that makes a difference, really. And I found that it's the best thing to do. I had severe headaches since I was a small child. Until I started meditating in 1980, I used to go to bed 24 hours, even if I was working, I had to go home. And once I started meditating, I started not having headaches anymore, and I have not had them since the 80s. Lúc mà nhỏ tuổi là đã nhức đầu rồi, mà bắt đầu thiền một cái là nhức đầu nó hết rồi. You translate it or not? Okay. 课堂上的问题是说，那个家庭被破坏，有可能不会比被家庭放弃还伤得更深。这样子怎么解决这个问题呢？这一种有那个报复的心，这种的力量课堂上那个美根塔在讲说，修行禅坐的话，有可能对这个有帮助。他在这一段期间，他有办法禅坐的时候、修行的时候，有办法让把这个多出来的那个憎恨把它解决掉。I don't. It's probably difficult to talk, get more details. Nếu muốn rõ hơn, phải nói rõ hơn là vấn đề là gì. Okay. The problem is that in general, revenge is not a good thing. Nói đại khái chứ cái gì nghe, cái chuyện trả thù là chuyện nên. Okay. Cái chuyện mà you have to learn to accept losses and move on. Cái quan trọng cuộc đời, cuộc sống mình là cái vì sẽ gặp nhiều cái hoàn cảnh nó đi ngược lại cái ý muốn của mình, có gặp nhiều cái sự lỗ lại, nhiều cái sự thất bại, okay. Những cái thua, những trường hợp như vậy mình tập một cách là mình chấp nhận cái thua của mình, chấp nhận cái lỗ lại của mình, xong mình vượt qua, chứ mình đừng để cái quá khứ nó làm khổ. What I'm saying is that you will experience hardship, you will experience huge losses, you experience unfairness, unfair treatment, and it's going to happen. That's the way it is. That's the way it is. Nothing you can do about it. And you have to learn to rise above it. You have to learn to move on. You have to learn to let go. Okay? In Buddhism, there's something called cause and effect. Trong Phật giáo nó có một cái lý do tại sao nó xảy ra như vậy, nó gọi là cái nhân quả. Tại vì trong quá khứ mình đã phá người ta, bây giờ nó phá người ta trả cái quả. Thành mình giận như vậy, nếu mình giận như vậy người ta như vậy thì mình trả đũa lại người ta, thì mình trồng cái nhân để trong tương lai người ta trả đũa lại mình này, nó không có được giải quyết. Ok, tốt nhất là mình chịu thua đi, mình chấp nhận là cái chuyện nó xong rồi. Okay. Bây giờ mình xây lại cuộc đời nó có ý nghĩa, còn sống lại trong quá khứ nó chỉ dày vò mình, nó chỉ làm mình khổ sở thêm thôi. Còn không mình khổ sở như vậy thì những người thân của mình sẽ khổ sở, và cái người kia nó cũng được giải quyết, cái thành tha thứ nó chấp nhận, nó để mình xóa rồi. Ok. Mấy ngày nay con chỉ biết niệm Phật nhưng mà con không biết làm thôi. Không, mình chấp nhận kể như là mình mở mình bắt đầu cái cuộc đời mới, mình bắt đầu lại sao? Mình còn trẻ mà đâu có mất mát gì. Có nhiều người mà mình vẫn còn xây lại cuộc đời còn kịp, sao? Mình cái cách hay nhất
Để tôi nói tiếp. So she says, so the last few days I found myself reciting Buddha's name and I don't know what to do. I said, you're still very young. You still have time. So don't allow yourself to be bogged down by the unhappy event. Move on. Build something else. Build upon your hardship and become a better person. Okay? And talk about revenge. Nói chuyện trả thù. Okay? Okay. Here's my attitude about revenge. Về cái chuyện trả thù. Okay? I have no problem with getting revenge. Chủ trương tôi không có vấn đề gì với trả thù hết. But it depends on how you go about getting revenge. Để tùy cách quý vị trả thù ra sao. If you get revenge in a constructive way, then it's okay. Trả thù nào mà nó có lý, nó là thù nếu như mà không có tai hại. Trả thù xây dựng thì trả thù, nên trả thù. If you constructive, you revenge constructively, then it's okay to revenge. What do I mean by that? Nó là nghĩa là sao? Walking up that stairs 100 times. What is destructive revenge? Thông thường người ta hiểu, quý vị hiểu cái sự trả đũa mà trả thù là sao, là quý vị hiểu trong cái ý nghĩa là quý vị phá người ta lại, hại người ta lại. Typically, people go about the revenge by destroying, by retaliating. Trả đũa lại, đó là trả thù. Okay? Thường người đời ta làm như vậy. It feels good when you do that. Khi mình làm như vậy mình thích, right? Feels better. Doesn't it? For the moment. Mình làm như vậy mình tạm thời mình thấy sướng. Okay? But however, when you do that, okay, you're inflicting pain on the person you're punishing. Lúc khi bị làm như vậy, cái tâm mình đâu nó sướng. Nhưng điều quý vị biết không, mình nhìn lại cái người mà mình đang trả thù nó, người ta đang khổ. Okay. Nếu mình làm người ta khổ như vậy thì mình có sướng được không? Ask yourself, you feel good because you inflict pain on others. How much longer can you feel good about yourself, knowing full well someone is hurt? If you really feel good about it, there's something wrong with you. Nếu cái gì mình tiếp tục nghĩ là mình có quyền sung sướng trên sự đau khổ người khác thì mình nó hơi bất thăng bằng một tí. Okay? The better way of revenge, cách mà trả thù hay hơn, okay, is to forgive. Đừng tha thứ người ta. Mình tha thứ người ta đã tạo sự đau khổ. You forgive them for inflicting pain on you. Okay? Yeah. Như con tha người ta không tha cho con không biết con phải làm gì. That's when you go and get a gun. She says, I want to forgive them, but they're not willing to let go of me. That's when you get a gun. Lúc đó mình mua cái súng, mình tập bắn súng. Okay? There's so much I'm willing, I can go so far. Sức tôi có hạn chừng đó thôi. Cái chọc tôi có tôi đi rồi tôi bắn. You tell them, don't drive me crazy because if I'm crazy, I will shoot. So you tell them, I forgive you until you make me more crazy. Thành mình nói sao? Mình nói là tôi sẵn sàng tha thứ cho ông cho đến khi mà ông làm tôi điên. Yes. No, you remove yourself from the situation without making waves. You have to put yourself in the questioner's shoes. You cannot go from your perspective. Yeah. The solution has to fit her needs, not yours.
That's why it's important to help her and let her articulate what she wants. So the first thing is that in a typical situation, typical is have her talk, to tell more about what happened. The more you know, the more you can diffuse it. Okay, and they need to talk about it. Okay, you hear me, Janet? When you deal with children, that's what you do. When they're angry, you ask them questions for them to give them a chance to vent. They're frustrated, they cry, they scream. You sit there and talk, and wait until they calm down and talk to them. Okay? And you have to give them a chance to express themselves. Okay? That's how we help them not let it build up internally. And they won't get sick because of it. Okay? Very important to pay attention to these things. Cái quan trọng là người tới thật có hiểu cái thử thách của mình, nó tới cái đẩy bên ngoài cái trò bên ngoài thì mình chịu được gì nổi, mình coi cái đó là mình trả mình trả lại cái nợ thì mình đã làm khổ sao còn nhiên tới nhất định làm mình khổ. Okay. Nếu mình trả đũa lại thì cái khổ cái nợ nó chưa được giải quyết. Cái tốt nhất là mình chịu được thì mình sẽ giải quyết được, nó sẽ hết. Một ngày đó mình chịu được hết sức mình rồi, hết cái nợ rồi, tự nhiên cái nhà mình là tha là chuyện nó xong. Cái luật nhân quả nó hay lắm nha, luật nhân quả rất là hay. Nhưng mà trong những cái chuyện mà Phật lịch sử của Phật giáo nói là những người mà chịu đựng lại cái đó nó được giải quyết hết, nó không có tạo cái nghiệp mới. Còn nếu mình trả đũa rồi mình tạo nghiệp mới là cái sự nó cứ giằng co hoài, là mình cứ đánh qua đánh lại, giằng qua đi giằng qua lại thì kiếp này kiếp sau cứ kiếm nhau mình trả đũa nhau hoài, không bao giờ giải quyết. Chẳng thà mình chịu đựng đi thì cái đau khổ của mình đó, ok, ngày nào đó đủ người kia sẽ ngừng lại. Có nghĩa là trong Phật giáo có nghĩa là mình nói là mình trả xong cái nợ rồi, người ta phải trả, không thể nào mà hơn. Okay. Từ đồng tới nhãn, đừng có sợ. Thành ra cái lời khi mình chịu đựng như vậy là mình có được cái tính nhận. Okay. Mình chịu đựng, thành con người mình đã tiến bộ, mình được kiên nhẫn. Đừng nói gì hết, đừng làm gì, cứ để người ta làm cái yên lặng, mình chịu đựng. Okay. Giống như như là người ta chửi mình, chửi là đồ ngu, ngày sau nó chửi thêm chữ khác, ngày sau chửi thêm chữ khác, là cứ kiếm thêm một chữ mới để mà chửi lúc mình điên, mình cứ ngồi mình chịu đựng đó. Ngày nào đó họ chửi đủ họ sẽ hai mình đủ họ sẽ không cần làm gì hết, yên lặng. Ok. Nếu mình nói gì người ta kiếm cách ta làm mình tiền não mình nói có nghĩa là người ta biết nó có hiệu quả, còn mình im lặng ta tưởng nó có hiệu quả, nhiều khi nó bỏ sớm hơn nữa. Okay. I said so. It's better to learn to endure, not react to it, because if you have any kind of reaction at all, they will jump on it. You just take it and not say anything, and that's how you build patience. Cái đó là tu nữa nha, tu. Thành ra cái phương pháp là sao? Nhiều khi ta làm mình chịu đựng nổi nữa, thì mình đi lại Phật, mình lại cho hết hơi luôn, lại cho mệt luôn, thì mình cái giận nó tiêu ngay, mình mệt có trong giận ngay được nữa. So I say, for example, a very simple trick. If you're so angry at someone, all you have to do is go and bow to the moon, keep on bowing like crazy. You bow to the point you're so tired, you cannot be angry anymore. You're too tired to be angry. Okay? Does it help? Được không? All right. Yes. We have a question here is saying that if you are able to forgive the other person won't let up and wants to see you dead anyways, no matter what you do, even though you forgive them, but they still chase you.
That's when you call your wife and have your wife take care of it. I answer in Vietnamese. I didn't translate it to English. You take it. You keep on taking it. You don't. The important thing is not react to it. It's the most important thing. You just take it. Keep on taking it. And you cannot take it. You're so angry. There's so much pressure. You bow. You go bow. You move it. You bow until you're just so tired. Then you cannot stand anymore. That's how you work off your anger. It's that simple. Okay? Don't react. Don't retaliate. Quan trọng nhất lúc mình giận đừng có trả đũa. Nó cực kỳ quan trọng. Let me remind you again. Okay? The worldly way is that you retaliate when people are offensive. Thế gian pháp mình trả đũa người ta để người ta giằng mặt người ta. Okay? Người biết tu á, mình chỉ chịu đựng, không làm cái gì vậy, không có trả đũa. The Buddhist approach is just the opposite. We take it, we don't do anything. We don't retaliate, and if we cannot take it anymore, you go bow to the Buddha. You work off the anger. Okay? Đừng có trả đũa, đừng có tạo kinh nghiệm, đừng có giải. Bắt đầu khôn rồi, tạo nghiệp ăn cái gì? Tạo nghiệp nó không giải quyết được cái gì hết. She's getting the right idea that she's to break the cause of offenses, create offenses. She's right. Don't create more offenses. Okay? Let the old debt have the chance to be repaid, and things will be fine. Okay? Any other questions? I don't like you, Captain. Yes. Follow-up question to that. So does that mean we also don't give them a warning or something? What kind of warning? Just tell them to stop or whatever. Tell them to stop? You think if you tell them to stop, they will stop? It's already happening. Huh? They are bent upon afflicting you. Whatever you do, they grab onto it and make you more afflicted. They find a way to make you more afflicted. Cái người đó người ta muốn làm mình phiền não. Bất cứ mình làm cái gì, người ta sẽ tìm cách để làm mình phiền não thêm. Thành mình cứ làm ngơ, mình im lặng để không có cái gì để mà hơn để mình nghĩ khác để làm mình phiền não. So if you take it, you endure it, you don't do anything, you don't retaliate, you have few ammunition to get back at you. Okay? Hiểu? Im lặng thôi, không làm gì hết, chỉ chấp nhận thôi. Yes? They're talking about warnings. Warnings. The only time to ever issue a warning is if you're absolutely going to respond to whatever they're doing with overwhelming force. Either you're going to do something yourself, or you're going to get the police in, or something like that. And that you can say, give a warning then. No, like this. But that's only if you really intend that to destroy them if they don't stop. No, but then otherwise a warning is just nonsense. But if you give a warning, then it makes sense, because sometimes people will heed the warning. They see that you're serious and would stop things right there. No, but warning people that if you don't mean it. But once you give the warning, be prepared to follow. If you're not going to follow through, don't give a warning. Otherwise. You just egging them on. Yeah, it only makes it worse for yourself. You got to give somebody a warning. If I'm just getting ready to call the police, I'll give them a warning. Yeah. Just like, so before the even warning, you bring down a 44 Magnum and say, just about. Wow, you feel lucky today, punk. It's almost like that. You feel lucky, huh? Keep warning me? Okay. You feel lucky today? You feel lucky today? That's the end of that story. Yeah. We have a more specific question here and follow on to that one. So, but if we don't warn him, can we tell the opposite person, the guy who's going to do damage to you, tell their kinsman, like their mother, wife, or husband, to use them as the control him?
But that's a form of retaliation. You need to go with your side. Now, normally, are they mad at you? They're gonna be an addition of it, and on top of it, they're gonna mad at you for going to the mountain. Now they have 2 reasons to be mad at you. Right, very good, yeah, justified too. Yeah. And oh boy, are you gonna really suffer? Insult to injury. Yeah. Don't retaliate. Don't do anything. That's the best way to deal with the Go with your side. deal with it. Yeah. You just diffuse your anger. That's what you do. Cái quan trọng. Tôi nói là chẳng hạn như mình đi ngang, đi sau lưng mình tới mình cảnh cáo người ta, hoặc là mình nói với cha mẹ họ, nói với người thân thuộc của họ để cho họ bớt nhẹ tay. Làm như vậy mình chỉ làm ta giận mình thêm. Không có lợi. Đừng có làm như vậy. Ok. Yeah. Con thì con muốn nói để cho họ biết, nhưng mà con sợ họ không hiểu. Mà con càng niệm Phật thì con càng bị nạn nè. Niệm Phật ban năm có che chở cho con không? He said, I want to tell them, but I don't think they can understand. But when I recite the Buddha's name, do I get protection? No. Phật không có che đâu. I can assure you, the Buddha is not going to protect you. You're just going to help people not protect you. Huh? He's going to help you, but he's Only not. when you need it. He's not going to protect you, you need no protection. Tại sao tôi biết Phật không có bảo vệ đâu? Tại vì Phật chỉ bảo vệ khi nào cái gì cần mới bảo vệ con sức khỏe, con mạnh như ai bảo vệ làm gì? He said, she can take care of herself, why should the Buddha protect her? She can protect herself. Mình được bảo vệ được, người ta Phật bảo vệ mới làm cái gì? There's only resources. Chừng nào mình cần Phật mới làm, nhưng mà đâu Phật nó phải rảnh rỗi mà đụng cái là ôi cái cô đó tội nghiệp, tôi bảo vệ cái cô tự dư sức bảo vệ cô làm cái gì? I say the Buddha is not like he has a lot of free time like myself. He can't say I like that lady and if she needs help I better go and protect her. His attitude, I can assure you, and the Buddha thinks like this. He said she's perfectly capable of protecting herself. I ain't gonna protect her. Okay? Phật á, thực sự chỉ giúp mình khi nào mình không đủ sức mình tự giúp thôi. Okay? The Buddha will not come and help you unless you help him. That's the truth. Thì thật là vậy. Mình phải tự, mình còn sức, mình phải tự lo trước. Khi là hết sức rồi Phật mới giúp được. Let me tell you, the Buddhas, they look at us and say, are you at the end of your rope? Then I come and help. You still can find a way to fix it yourself, you fix it. Tại sao như vậy? Tại khi mình còn có sức tự lo được đó, thì mình mới phát cái về, mình mới hiểu được. Còn nếu cái gì mà cũng đụng cái Phật tới giúp này mình không hiểu được cái gì hết. Okay? Because the Buddha helps you every single time, then you never understand. Okay? Mình phải khổ sở, mình thất bại một tí mình mới hiểu. You have to suffer a little bit, just a little bit, more. More. A lot. And more. More. And more. More. Then the Buddha will. Okay? Được không? Okay, any other questions? Yes. Okay. Con có nghe câu chuyện á, cái người Mỹ á, thì nói thì nó dài dòng chút xíu. Là cổ cũng có cái gia đình mà bị chồng đánh quá, từng đánh hoài, đánh hàng ngày vậy. Đi hát về là tiền bạc là chồng lấy hết. Mỹ ha, cái người Mỹ đen đi, cái người Mỹ đen. Còn cô người gì? Hả? Cô người gì? Cái cô đó không biết tên gì, bên nổi tiếng lắm là nước Mỹ. Cô người Tàu hả? Không, cổ là người Mỹ á. Cô người Mỹ. Cổ là Chồng người Mỹ đen. hai người Mỹ hết. Hai người Mỹ đen hết. Cái cô này cô hát. Ông này thì ổng chuyên môn Bài cái chuyện dẫn cái cô này đi hát. Ly kỳ dễ sợ. She's telling about a story about a singer. I said, is she Vietnamese? No, she said she's kind of black. What a husband. Husband's kind of black too. She said, your story is so juicy. cái giọng hát cổ hay quá, đi hát ai nào cũng thích nghe hết trơn. Cũng cổ đi
khác về tiền là ông mẹ lấy hết, lấy rồi đánh cộng đánh cổ, đánh tơi bời luôn, đánh tới chảy máu rồi cái bạn mới lại gặp cái thăm đi đó. Thế là thôi mày đừng có ở với người chồng này quá là hung dữ rồi, thì ở một ngày nào mày chết mà mày không biết đâu mà khổ không có cái nghiệp gì đó, không dám bỏ. Cái người bạn này nghĩ như vậy đó, cái người bạn này nó thôi tao khuyên mày hoài đó mày không có nghe thôi. Cái người bạn này không có đi tới với cổ nữa. Cái cổ bị chồng bị ông đánh hoài, người ta đi hát một lần về tiền đi lấy hết, mà cứ đánh cổ hoài không biết cái lý do làm sao. Nghe ta biết đó cái nghe. Cái xong một ngày đó cái cô này đó, cổ đi tới cái người bạn nè khuyên đi đó, đi về nhà chơi cái thấy niệm Phật ở nhà niệm Phật. Cái cô này cô hỏi ủa mẹ nhà làm vậy nó chưa nhà tôi tu rất là thanh tịnh rất là sung sướng không có phiền não gì, cái nó ra tu cái gì cái bây giờ tôi dạy cô niệm một cái bài thằng chú á, cái cổ dạy cổ cái cổ niệm, cô về cô niệm một thời gian luôn rất là dài, cái tự nhiên mà chồng mới thấy rồi, chồng mới đánh đi rồi, đánh đi dám đánh lại, dám đánh lại đâu, hồi đó đánh không dám đánh, bây giờ niệm một cái câu chú là chồng mới lại đánh, cái niệm một câu chú lại, đánh không nghe rồi, cái chồng không dám đánh gì mà đánh lại nữa, đánh lại bỏ cái đi luôn cái ảnh lại tiếng luôn. Câu chú là gì nhỉ? Chỉ được. Cổ thành công rất là lớn, ban nổi tiếng lắm, nói lên mấy người Mỹ. Mà chú là chú gì? Không biết, bộ học còn cái người ta không dám gì đó. Người ta không dám. Hỏi tường tận, hỏi cái chú chứ. Nó niệm cái chú mà đâu có biết nghe. Nó niệm hay lắm cái chú, không biết chú gì đó. Cái bộ học cái ông dám không dám cái ông hỏi kêu cổ niệm á, cái cổ niệm ra mà ngon nghe mà không biết cái bài đó cái thằng chú gì nó hay đấy gì. Cái đó là từ đó bà niệm cái thằng chú đó hả, rồi chồng đi không lại kiếm thì luôn bỏ luôn, bỏ dứt khoát luôn, không thôi là bỏ không có được, hay như vậy đó nghe. Cái ông cũng dám, cái ông nói là bây giờ là cô niệm cái bài chú thì tôi nghe nè, cái cổ niệm nó hay dễ sợ luôn, bài đó hay, ông không biết cái bài đó là gì. Chứ con phải kiếm cái chú này cô niệm kiếm cái ông kiếm cô đen mà học cái chú. Lát nói đi quả ngân đó, lát hỏi quả ngân đi. There's a black lady, a singer who sings very well, and she makes a lot of money. And the husband, she would go home with the money, and the husband takes the money and then beats her every single day. And it's so bad that she's very unhappy. She's bruised and she's hurt and she's injured and all this stuff. But it doesn't stop. So Frank told her to leave him. I said, no, I can't leave him. So one day she went to see an acquaintance who lives by herself, and she said, what do you do? He said, I recite a Buddhist name, I recite some kind of mantra. And so she learned the mantra and she started reciting after a while. Whenever the husband wanted to beat her up, she would recite the mantra, and the husband would stop the husband. He wouldn't dare touch her. Okay. So I asked her, what kind of mantra is that? She says, I don't know. I said, you should. That's the most important thing about the story. You're right. You don't get it, do you? This is how you make money. This is the money part. Okay, well, tough luck. So đi kiếm cô đó mọi thứ. Cô muốn hỏi thầy đó, thì thầy giúp cô. Cái này là cái chị câu chuyện đó, mình nghe nó hay lắm mà. Trong website đó, thì bấm cái website đó là có cái phút đó người ta phỏng vấn cô đó. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Just do not, the bottom line is that don't retaliate. Quan trọng nhất đừng có trả đũa. Đừng có làm gì hết. Don't do anything. Okay. The best revenge is not to let it afflict you. Cái mà trả đũa mà hữu hiệu nhất là đừng để làm cho mình phiền não.
họ mới thiệt sự là thất bại. Còn mình trả đũa người ta thành công, mình mới trả đũa người ta. Ok? Còn mình tha thứ người ta, không để mình cũng để người ta làm mình buồn giận thì người ta hoàn toàn thất bại. Trả đũa gì mới gọi là cao tay ấn. Ok? I said, this is how I recommend you retaliate and twist. I do like revenges because it makes you feel better. Okay? My revenge will be to forgive them. If you can forgive them, you don't get afflicted, then they fail miserably, didn't they? They tried to afflict you. They didn't succeed. Right. That's the best revenge. They fail miserably. If you any kind of revenge, any kind of retaliation, any kind of reaction, is confirmation they succeeded in afflicting you. Bất cứ cái hành động gì, bất cứ cái trả đũa nào là chứng minh cho họ thấy họ thành công trong việc của họ, làm mình phiền não, làm mình khổ sở. Còn nếu mình hoàn toàn tha thứ được chúng ta, hoàn toàn mình xả được cái khổ sở, okay, thì người ta thất bại. Trả thù gì hay hơn gì, đúng không? Người ta trả thù mình, người ta muốn làm mình khổ sở, mình dùng cái đó, mình xây cuộc đời mới, mình làm cái gì nó có lợi cho mình hơn, xong nó có ích có lý hơn, thì người ta thất bại. Chứ không phải mình trả thù gì, mình trả đũa gì hay hơn, đúng không? So I said, they want to make you suffer, and you refuse to get involved. You let go, and you move on, and you build something else better and improve your life. Then they fail miserably. Okay, that's the best revenge right there. Okay, that's my revenge. I forgive. Thành cái tôi trả đũa bằng cách nào? Tôi tha thứ người ta, tôi chấp nhận cái sự đau, cái khổ sở. Because it makes me a better person. Tại mình chấp nhận cái sự đau khổ, cái khổ sở, những cái nhục như vậy, mình thành một người tốt. Okay? I become a better person. In that way, I benefit my family, my friends. Mình còn thành một người tốt hơn, để cái người gia đình mình, người thân nhân của mình, bạn bè của mình được hưởng người thành người tốt hơn, cái tính người tốt hơn, kiên nhẫn. Okay? Còn nếu mình trả đũa lại cái cay đắng, cái hận thù đó, mình nuôi trong cái trong tâm mình, thì những người xung quanh cũng khổ như mình. Okay? Nhớ cái chuyện này. Remember, if you harbor anger, you harbor revenge, you harbor negative things, then the people around you suffer because you are not a good person to be around. Hiểu chưa? Mình hận thù, mình có người mình xấu, không ai muốn tới gần mình. Gia đình mình muốn xa lánh là khó chịu. Còn mình tha thứ thì mình thành một người tốt, người hiền hơn, thì người ta muốn gần gũi, mình lời cho người gia đình, thân nhân, bạn bè. Hiểu chưa? Trả thù chứ mới là hay. Trả thù mình xấu như người ta thì đâu có trả thù gì trọng, đúng không? Con sợ tạo nghiệp hoài đó, con tập không? Đúng rồi. Phật là đúng. So I said, I'm afraid to create offenses. I decided Buddha's name. I said, me too. Okay, anyone else? Anh có gì khác không? Okay, chấp nhận đi, từ từ cứ lại Phật, niệm Phật. Okay. Number 13, 13. They will be upright and have handsome appearances. Đoan chánh tướng hảo. Okay. The features usually usually upright and usually for it shows the presence, the wisdom and blessings. Thường cái tướng của mình đó, nó lộ ra cái phước đức của mình. Okay. The physical appearance reflects your blessings and your virtue. Cái phước mình, với cái đức của mình, cái trí huệ mình nó lộ ra cái tướng. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không?
In fact, Master Shinhua, I don't have the pictures anymore, but I used to go to Long Beach Monastery when the older, in the younger days, Master Shinhua's face is like triangular. Vì biết không, ngài Tiến Hóa thầy của tôi lúc còn trẻ đó, thì ngài lúc mà miếng hình chụp đen trắng, lúc ngài còn trẻ tuổi, 20 tuổi, mấy tuổi, thì cái mặt bà mặt thầy vuông, gì đó nó hình tam giác. Okay, his face is triangular like this. Okay, now look at his face. Nhìn mặt ông này. After he cultivated and he accomplished his dharma. Lúc trẻ là thầy thần thông, thầy dễ sợ, thầy thần thông với là sức thầy kinh hoàng. When he was young, he has tremendous spiritual penetration, and his face is like this, triangular. And as he got older, this is how it looked. Bây giờ ngày cái nét lúc này, bây giờ nó tròn, nó vuông, hình vuông. That showed balance between blessings and virtue. Cái này cho quý vị thấy cái nét mặt, cho quý vị thấy là cái đức, từ cái phước nó đều. Over there. The face is very important. You look at a person's face, you can tell the balance. Cái nét mặt của người nó lộ ra cái phước, cái đức. Okay. So this is why plastic surgery is important. Bây giờ giải phẫu thẩm mỹ nó quan trọng. Okay. Did you know, in fact, plastic surgery affects your retribution? Sự thật là cái giải phẫu thẩm mỹ. I do have some stocks in plastic surgery. Cái nét mặt của mình đổi, mình sửa lại, ảnh hưởng cái phước. It affects your retribution. Yeah, it really has an effect. It affects the way people see you, so you get a different appearance. Yeah. So that's how it affects you. Yeah. It's one direct consequence. But it's more than that. Because all these are manifestations of your karmic retribution. Okay. So when so when you see a person like Master Shenhua's face right here, it's totally balanced. Okay. Cái nét mà ngài tiến hóa, cái nét mặt của người mà phước đức nó đều, chỉ về cái đức nó đều với nhau. Okay. Like here, like this is you thinking too much. You don't have the base. Cái mặt mà nó vuông như vậy là không có, nó không có mặt nó hình tam giác như vậy, là nó không có sự ở dưới, nó không có cái căn bản. Và nhìn cái mặt này nó vuông. Okay. Anyway, any questions? Yes. Yeah, we have a question here. Related to good feature, but in modern world, on the worldly way, that there are really pretty and handsome guy and woman, but their life that doesn't translate to really good life. And some ugly people, they actually have a good life. And why is that? Why is that? Yeah. Even though you say that if you have Duanzhen and upright and handsome appearance, Right. you have a very good wisdom, but it doesn't really work that way in real life. Yeah, because some of them are pretty boys and some of them are smart boys. It's not always the case, because it's not the other way around. When you have the blessings and virtue, it manifests physically. But the physical manifestation does not necessarily reflect virtues and blessings. See the difference? Nghe cho rõ. Câu hỏi là tại sao có những người ta đẹp trai, ta vuông này nọ mà người ta vẫn khổ sở, ta vẫn khó khăn như gặp nhiều nàng như tôi. Tại vì tôi nói tìm hiểu lòng tôi là ý của tôi là khi quý vị mà tu có phước có đức thì tự động cái nét mình nó phản ảnh cái đó, cái nét mặt của mình nó phản ảnh.
Ngược lại, cái mặt mình vuông, cái mặt mình tròn, cái đẹp này nọ không có nghĩa mình có phước có đức, hai cái nó khác nhau. Ok, có thể vì giải phẫu thẩm mỹ là mình nét là đẹp cái ok, does it make sense? Can't tell. Oh, well, someday you understand. Well, take a guy that's really great looking guy, like Charlie Sheen. Yeah. Well, he has about no virtue whatsoever. Yeah. So it's hard to tell what's going on. Right. It's a lot more than that because Charlie Sheen has no kung fu whatsoever. Right. You know, like the guy is so full of himself. But look at this guy. Look at his face. Yeah. Okay. He's a very kind man. He's very wise man. So it's different. Yeah. You don't need a person like Charlie Sheen. You only see me. Like me. I'm special. When you go near Master Shenhua, he radiates kindness, he radiates compassion, he radiates Make you feel good just to be around it. Yeah. Yeah. peace. Yeah. He's Navy. So it has substance as well as marks. There's two sides, substance and marks. Đừng có lầm với nhau, một cái là tướng, một cái là cái thể. Cái căn cơ của mình như Ngài Tiến Hóa, căn cơ Ngài là căn cơ cái từ bi, căn cơ của cái đạo đức. Thành mình cần Ngài, cái thể của Ngài làm mình nhắm mắt mình cần gì mình cũng thấy sung sướng, thoải mái. Ngược lại cái người mà có nét ở ngoài là chỉ cái tướng ở ngoài thôi. Điều ở trong không có căn cơ, thì mình tới gần mấy người ở ngoài mình dầu cái đẹp trai này nọ như đều mình thấy vui chứ. Okay. Có hai cái trong cái ngoài. You have to look at both inside and outside. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Alright. Number 14. They will often be born in the heavens. Okay. Họ thường sinh vào cõi trời. Trust me folks. The heavens are a lot of fun to be. Nói cái gì nghe. Trên cõi trời sướng. Rất là sướng. Okay. If you think you got it made here, you ain't seen nothing. Cái gì tưởng tượng ở đây, còn cái gì muốn sung sướng ở đây, lên cõi trời, cái này thua cõi trời xa, mình không cách nào bằng cõi trời được. Cái sướng của mình thua xa. Our pleasure, our enjoyment is so much less than the heavenly enjoyment. It's a fact. Okay. It's so much less. There's no comparison. Ít nó thua xa quá đấy. Thành ra mình cần hát. So I tell you that so that you don't be so attached to your enjoyment here. Nói cái gì biết để cái gì bớt tham cái sự sung sướng ở đây. Okay, tại sung sướng ở đây nó còn thua quả trời xa lắm. It's so much the enjoyment you have right now. You can experience and ước and experience his lifetime here. It's nowhere near the heavenly pleasures. Nó thua quả trời xa lắm. Everything is so much less. Okay, and yet the heavenly pleasures are so much less than an arhat. Nói hơn nữa, cái sung sướng của cái quả trời còn thua cái sung sướng của quý vị A La Hán xa không đến được. Okay. And the arhat's enjoyment is nowhere near the bodhisattva. So he ain't seen nothing yet in terms of real pleasure. Thành ra ngược lại người A La Hán trình độ cái sướng của người A La Hán còn thua cái sướng của người Bồ Tát xa không đến được. Thành nên cái vị nghĩ sướng, thì cái vị cái sướng cái gì mà thấy bây giờ nó quá nhỏ. Không đáng. Let me tell you that in honesty, the pleasure you so attached to right now is nothing compared to the pleasure from cultivation that you can reach from cultivation. Nói cái gì biết, cái sung sướng cái gì mà đắc được bây giờ đó, và bằng cách đi làm tiền, bằng cách là đi tranh giành cái cuộc đời đó, nó không bằng cái sướng của cái gì mà có thể đạt được những cái vị tu. Okay. Any questions?
15, we are on slide 1462, 1462 tấm. 15, there may be emperors or kings that will know the past lives. Number 16, 17, they will attain whatever they seek. 18, the families will be happy. 19, all disasters will be eradicated. 20, they will eternally be apart from the bad karmic paths. 21, they will always arrive at their destination. 15者，颇为利往；16者，速就命通；17者，有久切从；18者，眷属欢乐；19者，诸恒消灭；20者，业道永除；21者，Chư chu chịu thôn. 15 là có thể làm bậc đế vương. 16 là biết rõ việc đời trước. 17 là có mong cầu thì đều được toại ý. 18 là quyến thuộc an vui. 19 là các hành sự đều dứt sạch. 20 là các nghiệp đạo đều trừ hẳn. 21 là đi đâu cũng tới nơi cả. 15. They may be emperors or kings. 15 hoặc vị đế vương, tức là vua. Emperors are fun, but they're not as blessed as those who can cultivate. Làm vua, làm tổng thống là rất sung sướng, nhưng đều cái phước họ còn thua những người có thể tu được. In fact, let me tell you, those who can cultivate used to be kings and emperors. Sự thật cái gì biết á, những cái người mà tu được á là những người kiếp trước á đã từng làm vua, làm tổng thống rồi. Okay. This is why the emperors and kings of old used to like to sponsor people to lead their own life. Tại sao như vậy? Tại những cái vị vua, chúa, tổng thống thời trước á, và họ thích giúp cho người ta xuất gia. Sau thì họ trồng cái phước để họ được xuất gia, họ đủ cái phước để xuất gia. In fact, let me tell you, the level people, those who can live a home life, okay, have tremendous blessings. Nói cái gì biết, những cái người mà xuất gia được là những người cực kỳ có phước, phước nhiều không thể tưởng tượng xuất gia được. Okay. Who is the richest person on earth? Người nào giàu nhất trên thế gian này? Who's the richest person now? Who is it? You don't know? What happened to Randy? Randy knows these questions. The answer to these questions. What is the richest man? Carlos Slim from Mexico. Carlos Slim. Ông nói cái người giàu nhất là ông Carlos Slim của nước Mỹ Tây Cơ. You agree? Đồng ý không? You all agree on that? He is. No, he's not. No, he's not. You're so wrong. You lost again. Người này không phải là người giàu nhất. Vì sai rồi. Anyone knows who I think someone who's richer than this guy? For sure is richer. Có một người khác giàu hơn ông này. Who is it? Anyone knows? Richer in what? What? In the Rich in world. what? Richest in the world. He's so rich. In monetary things or In money. He has a lot more money. He has a lot more than this Carlos Slim. Biết ai không? Một hỏi biết ai giàu hơn? Anyone knows? Anyone? You business people? You don't know? No. Có người ai giàu hơn? Hả? Cái Phật chết rồi sao mà giàu được? He said the Buddha is richer, so the Buddha is dead. He's not richer. Ai giàu? Ai biết không? Biết ai giàu hơn không? 知道吗？谁比呢都会那个有钱？biết ai không? Không ai biết hả? Ôi sao mà dở vậy? You guys, you I'm so disappointed.
I thought you people of the world should know this. Tôi tưởng quý vị hiểu thế sự chứ không biết gì hết. You don't know anything, do you? Hey Joseph, who's the richest man on this earth? Tell me. You know who's the richest man? See, he's thinking about it. So, I tell you, one person is very rich, richer than Carlos. You know who it is? It's a man, not a woman. Thứ nhất là ông phải đàn bà. Of course. Of course. Okay. But it's true. It's true. It's a man. And the biggest disappointment of my life. Yeah. Okay. Right. So who is he? Người đàn ông này là ai? Không ai biết hả? Sư cô biết ai giàu nhất không? Jimmy Buffett. Jimmy Buffett. Nói Jimmy Buffett. Jimmy Buffett. The Pope. So Pope. All that. He's the richest. He's the richest man on this earth. He has so much money. He controls so much money and assets. That's awful. Agree? I'm not sure it's true. Rome is worth more than $50 billion. Right. Just 60 careful. Yes, that's it. It's priceless. Yeah. It's priceless. That's a shame. This one building can't afford it. You need to do more charity. Lots more. Đức Giáo Hoàng giàu nhất của thế gian. Giàu quá. I told you that when people are extremely rich, you don't believe me. Nói người có cái điểm người xuất gia giàu cái điểm đi luôn. Đức Giáo Hoàng giàu không thể tưởng. You buy it or not? Listen, he has a billion followers. Let me tell you simple arithmetic. Nói thì nghe tính chuyện cái số toán cho mình nghe. Ông Đức Giáo Hoàng có 1 tỷ người đi theo. He has a billion followers, right? Over a billion followers, right? Can you ask both of them to give on the average $1,000? No, you can't possibly. That's a crazy. $100? Even You're lucky to get $1 on average. And half of them have nothing to get. That's true. Anyway, forget about the math thing. The point here is that the Pope has so many assets. They are priceless. The artwork, their real estate holdings, the bank accounts, the hidden assets. It's incredible. He's the richest. He's so rich, you guys can't imagine how rich he is. That's one person right there. Một người xuất gia như Đức Giáo Hoàng giàu nhất của thế gian. Người xuất gia giàu không có phước là lớn dễ sợ. Okay? You know, it doesn't really count because of the assets of the church. It's not really his personal assets. He can't go out and start trading the Vatican's artworks from Maseratis and stuff and go running around. He doesn't have access to that wealth. Yeah, that's true in that sense, but at least he has, it's under his control. He can do as he pleases. Not really. You're right in one way, but he doesn't really control it. Well, for the constraints, but still, it's just like he does have control, but a good part of control. Ultimately, he's And the influence on those who have money as well, or the government as well. It's incredible. You can't imagine the kind of power he wields. more It's inconceivable. He's one of the most powerful men on earth. Right. Period. That's blessings. That's blessings right there. Ok, nói chuyện chuyện thiếu cho vị nghe là mấy người xuất gia ta giàu dễ sợ. Anh nói giàu là mấy xuất gia thì cũng phải chừng chơi đâu. So I'm trying to tell you, make the point here is that you must have a lot of blessings to lead a whole life. It takes a lot of blessings.
more so than to be an emperor or king. Cái chuyện người xuất gia được là phước nhiều hơn là vua hoàng đế. Không được. So for example, yeah, Không biết cái hoàng gia có phước gì đó, không được giải thoát không? the question she has is, so he's very rich. Does he obtain liberation? It depends on which pope. Tùy cái đức giáo hoàng nào. Tùy ông đức giáo hoàng. Not all popes are the same. That's right. Okay? Mỗi giáo hoàng một khác. Chẳng như ông John Paul là trước ông đức giáo hoàng trước, ông đó là đệ nhị địa. For example, the prior pope, John Paul II, is the second ground bodhisattva. So yes, he obtained liberation, but cái ông đó là đắc giải thoát. This one here, ông này là sao? Well, he's still alive. I can't comment on him yet. Ông còn sống, nghe răng là đuôi, không dám nói chuyện ông ấy. Sợ xúc phạm ông, rồi ông phạt tôi phim. I don't want to offend him because he might get pissed off at me and make me suffer, and I might have to retaliate. Sợ ông xúc phạm ông giận rồi ông làm ông trừng phạt tôi phải trả đũa, tôi trả thù mệt lắm, tôi sợ trả thù. Not all popes obtain liberation. Suffices to say the current pope is not bad. Cái đức giáo hoàng bây giờ cũng khá rất là giỏi, tôi công nhận không phải người thường. I can tell you the current pope is outstanding. He's more than John Paul. No. He's John Paul's disciple. Cannot be more than John Paul. Cái câu hỏi là cái đức giáo hoàng bây giờ ông cao hơn ông John Paul ông trước là sao? Ông đức giáo hoàng này là đệ tử của ông kia, làm sao mà hơn thầy được? Cùng lắm là bằng thầy, sao mà hơn thầy được? At best, he's at the same level as John Paul II, because he's John Paul's disciple for all these years. Tại sao như vậy? Trong cái lịch sử của ông đức giáo hoàng này, ông này là đệ tử của ông John Paul từ lâu rồi. Ông trước đó, ông giáo hoàng trước đó, là thầy của ông này từ lâu rồi, rất lâu. He worked for John Paul for many years. Studied under him for many years. Okay, so this current one is serving as the interim person to be there for the next person. Cái ông này, ông được chọn là lớn tuổi để ông sẽ soạn dọn đường cho cái người đức giáo hoàng sau. Who's in training right now, hopefully. Okay. But I can tell you this current pope is pretty good. Cái ông đức giáo hoàng này giỏi, rất là giỏi. Thành ra ông làm như vậy, ông đem nhiều cái chuyện tốt cho tôn giáo, cơ đốc giáo. He brings a lot of good stuff to Catholicism. He has his own share of blunders, but he also brought many good things fundamentally. Bây giờ ông có làm những cái làm cái lỗi lầm, nhưng để ông đem những cái chuyện rất tốt cho cơ đốc giáo, rất là tốt. Trong ngầm người ta không thấy. For example, John Paul did so many wonderful things for Catholicism that people don't know about. Như ông đức giáo hoàng trước, ông sửa đổi cơ đốc giáo rất nhiều, ông chỉnh đốn rất là giỏi, thành ông làm tạo công rất là lớn. Và cái ông này chỉ tiếp tục làm những chuyện mà thôi. So the current pope, as far as I see it, is only continuing John Paul the second's work. That's what his job is. So he's doing good things. I admire him. Tôi thích ông này, ông được rất là giỏi. Any other question? Yes. Con hỏi này, nó giàu là giàu tiền hay là giàu cái gì không? Giàu tiền chứ còn giàu gì nữa? Giàu tình đâu có tính đâu. She said, when you say rich, does it mean money? I said, what else is there? It's only money. When you're rich in love, it doesn't count. Tiền mới quan trọng. Vậy tôi mà tiền nhiều quá sao xài được thầy? Tiền nhiều quá. Có gì được đâu. Thì tiền nhiều quá mình để lại cho vợ con. She says, when you love a person, you have a lot of money. What do you do with it? I say, leave it to your wife and children. Okay. Tại vì khi người ta giàu, cái sự thật là cái giàu, cái phước giàu
Cái giàu là họ hiểu cái vị về cái thế gian pháp, cái vị giàu, cái vị tính theo tiền. Còn cái giàu mình tu nó khác. You see, for the worldly people, riches you translate into how much money you have in the account, how much assets you have, how many assets you have. For cultivation, it's different. It's not the same. Việc tu hành nó khác hẳn. Cái tu hành đó, mình giàu, mình có phước mình tu. For cultivators, you rich, you bless. Your blessings manifest in the form of your ability to make progress in cultivation. Cái giàu của người tu hành là người ta tiến bộ trong cái đường tu hành, chứ không phải là tiền, không phải là chùa, không phải là Phật tử, không phải là tín đồ. Thì cái giàu chân chính mà tu là cái người tiến bộ trình độ cao, cái giàu rất giàu. Chẳng như những vị Bồ Tát, ngài Bồ Tát đã giàu đến độ ta muốn cúng Phật một cái là hiền, thần thông mới hiện ra cái chuỗi báu để cúng cho Phật. Muốn nó có cái lập tức quả trời này thấy nó muốn đồ ăn nó hiện ra cái lập tức, ta muốn vàng bạc châu báu nó hiện ra cái lập tức. Ta giàu đến độ như vậy. Còn mình giàu ở đây, mình giàu để mình ôm, mình giàu để mình sợ mất. Còn nói tụi họ giàu cái quả trời, ta giàu quá, chừng nào cần họ mới hiện ra cái giàu nó như vậy. Hiểu khác biệt không? Thành mình có giàu, mình cái nhà băng mình có tiền thì mình có thể bị giàu, mình đừng có biết. So I explained to her that the concept of being rich in the worldly way is kind of limited. It's kind of erroneous. Here, for worldly people, they consider riches to be the amount of money or the assets you control. Okay, and that's a very coarse form of measure. If you go to the heavens, you are so blessed that the moment you want to have food comes of the best quality. You want to have gems come with the best quality, highest grade of diamonds, of sapphires, anything you want, of pearl, 10 jewels. As you wish. That's how rich you are. They only appear when you wish. Not before, not after. Here, our riches are that we have all these assets, we're afraid to lose them. They become a burden. Here, up there, the wealth manifests only when you need it, only you want to. That's true wealth. Okay? Or you go to a higher level, when you go to the bodhisattvas, where the wealth, they're so wealthy as compared to the gods and the heavens that you cannot imagine. Okay, the heavens is only one heaven. The bodhisattvas, their wealth is measured in terms of worlds. They create one world for themselves that contains all the heavens, times millions of heavens. What? Yes. Bodhisattvas create the whole world. Nói cái gì nghe? Trời á, nó giàu như vậy, họ muốn á, là cái châu báu nó hiện ra. Okay. Đó là một quả trời thôi. Còn cái người Bồ Tát á, giàu đến độ là ngài Bồ Tát có thể tạo ra cái thế giới luôn. Nó muốn biết bao nhiêu quả trời như vậy, giàu đến độ như vậy. Okay. Thành mình tu thì mình tạo cái phước để mình giàu sau. So for example, you cultivate, you plant blessings to be rich in the future, very rich in the future. Okay. So don't be fooled by that. Đừng bị lừa cái tướng nó làm lừa. Don't think that people are rich are desirable. The rich people are actually falling behind. Anh đừng nghĩ người giàu là lợi đó. Người giàu ta đang gì thì không bị thiệt thòi. Tại sao? Ta đang bị ôm của ta bị kẹt. Còn mình tu thì mình tạo cái phước lớn hơn gì. So when you cultivate, you generate many more blessings, and those people are rich right now. Okay? Any other question? So for example, don't look at it like Danny as if he doesn't have any money. No, he doesn't have any money, but he's very blessed. Okay? Because he's cultivated.
And therefore, in the future, when he becomes a king, an emperor, or a god, this is why you want to remind him that we used to cultivate together. So it's not a bad idea to be nice to Danny nowadays. Okay? Thành ra những cái người tu, cái gì mà tới làm quen với họ, xã giao với họ, vui vẻ với họ. Tại sau khi họ giàu có, mình tới mình nhắc lại cái mình tu cùng chúng chùa với nhau. Okay. Any other questions? Thắc mắc gì nữa? Ủa mà thầy có lên trời chưa, thầy biết lên trời sướng? They say, have you been to the heavens? How do you know the heavens are so happy? Mấy kinh Phật giảng rất là nhiều lắm. Mấy kinh Phật diễn tả cái quả trời đó, sao rất nhiều. I said it's so well described by the Buddhist scriptures. They very detailed how life is like in the heavens. It's wonderful. So I don't need to make up the stories. It's all in the scriptures. Thành tôi đã từng chế gì nó đọc kinh nó có sẵn. Okay. And that's one. Number two is that you can cultivate and you can ascend to the heavens as well. You can see for yourself. Chỉ cái gì không tin á, thì cái gì tu đi, rồi khi mở thân thông ra tự động lên nó sẽ thấy. For example, my teacher, he used to bring his students up to the heavens for visits, and he speaks Dharma. Ngài Tiến Hóa, ngài bay lên trời, ngài giảng pháp, ngài đem đệ tử đi theo. Thành ra đệ tử đi theo xong về không ai can thiệp nhé. So his disciples came back, and they never complained about that the heavens are not real and they're not true. So it must be true. Đệ tử về mà không có bỏ cuộc, không có tố thầy mình là xạo, bịp bợm học trò, thành ra chắc là có thiệt thôi. Okay. So I said, since his own disciples never accused him of being untruthful, it must be true. Okay. All right. Anyone else? Ai thắc mắc gì khác không? All right. Do we know the past life? Number 16. Cái 16. Túc trí mệnh thông. Meaning that they actually this is not spiritual penetration. It's just that the nature of blessings. They remember where they came from and try to life. Okay. Cái này phải là thành công, và cái gì là cái phước của quý vị. Cái phước quý vị một nhiên sinh ra, một nhiên nhớ kiếp trước mình đã làm gì. Why? Tại sao như vậy? Mình nhớ như vậy, mình hiểu, mình mới tin vào cái luật nhân quả. Cái phước mình đó, cái phước đó, là mình có cái phước nó hiện ra một cách cái huệ, mình mở cái về, cái phước giúp mình mở cái về. You see, you have blessings. The ultimate use of your blessings is what? To unfold your wisdom. And because of the blessings, they remember where they came from, how they got here, okay? And therefore, it affirms the faith in the law of cause and effect. It really works. It really is true, okay? And that's the nature of blessing. The blessings are designed to help you unfold your wisdom. Okay? Cái phước nó giúp mình mở cái huệ. Cái bài phước để mình làm mình sung sướng. Okay? Và cái sung sướng nó sẽ hết, cái huệ nó sẽ có mãi mãi. Because remember, your pleasure, the pleasure experience, okay, is momentary by nature. Whereas wisdom you unfold is forever. Chứ để cái gì mở được ngày hôm nay, cái gì tu đó, okay, là nó còn mãi mãi, không mất đâu. Cái phước nó không mất đâu. Còn một cái sướng, cái bị hưởng là nó hết. Nó mất, bị mất. Okay? Alright. Any other questions? Ngược lại cái khổ của mình, cái đau khổ, mình đau khổ, mình chịu đựng nó sẽ hết. Similarly, the suffering you undergo, because earlier we someone talked about getting revenge if someone caused her a lot of grief. I said, if you endure the suffering will go away. Okay? Just endure, chỉ nhận nó sẽ, không cần làm gì, không cần làm gì. Alright. And because
If you understand cause and effect, nếu quý vị thấy được cái luật nhân quả, thì quý vị hiểu cái sự quan trọng của mình làm chuyện tốt, sự mình hưởng được cái chuyện tốt. You really understand cause and effect, okay? Then you are able to believe that you do good, then good things happen to you. You reap the good benefits. And the ultimate form of good is to live the home life. Cuối cùng, cái tột đỉnh của cái tốt á, là xuất gia, cầu thành Phật. Okay. Number 17. Cái 17. They will attain whatever they seek. Hữu cầu giai tùng. Tức là cầu cái gì đều được đấy. If you seek wealth, honor, a son or a daughter, food or drink, you will obtain it. Chẳng hạn như quý vị tụng kinh Địa Tạng, xong quý vị cầu giàu có, quý tộc, hoặc là con được con trai hoặc con gái, hoặc là đồ ăn, đồ uống thì đều được hết. Okay. Just a simple act of reciting the sutra, chỉ tụng kinh thôi, nó được những phước lớn như vậy. However, they are supposed to be aim causes, not to be the ultimate goals for your practice. Để phải nhớ rằng những cái này là chỉ những cái trợ duyên thôi, chứ đừng có ham cái đó là cái mục tiêu chính của tu hành của mình để mình đi cái kinh. Okay. Any other questions? 18. The families will be happy. Gia đình thân quyến được an lạc. What happened is that there is generation gap, and the father and son sometimes their relationship are strained. Có cái sự khác biệt giữa hai cái đời khác nhau, thành ra cha với con có thể có bị sự xung đột. Invariably, throughout the times, the children often look at parents are out of touch with reality and incapable of understanding the modern times. Nhất là cái thời bất cứ cái thời buổi nào cũng vậy, con cái nhìn cha mẹ hơi lỗi thời, không hiểu được cái tình hình của xã hội thời đó. They often children often feel that parents have no idea how to be a father and mother, and the parents are totally misguided and confused. Rất thông thường, cái vị đẻ con ra, con cái vị nhìn cái vị, I'm not sure who agrees with this. Họ nhìn cái vị đó, giống như là không biết cha, không biết làm cha, không biết làm mẹ, mà con cái mình nhìn mình có cảm tưởng như là cha mẹ mình như là hơi có vẻ mơ hồ. Yes. You change the word often to usually to be pretty accurate. It's more accurate. Usually? Usually often look at my parents. Is there a difference between often and usually? Huh? So you feel usually is more accurate than often? Well, I'm kidding a little bit, but there's so much. You know, often is something that you can count. There's a notion to count. Usually it's more general truth. That's my name. Usually it's more like I almost always think that. Often is not usually enough. It depends. It's probably right. Okay. Makes you feel better. No, it doesn't. What impresses me about family life, cái chuyện tôi lại nhất về cái cuộc đời của người như vậy này. I see young people getting married. Okay. Tôi gặp những cái người, thấy những cái người trẻ lập gia đình, okay, hoặc là thương yêu nhau, and then they have children, rồi đẻ con ra, okay, as if
And it's a natural thing to do. Mà đẻ con ra giống như cái chuyện chỉ là thông thường. And yet, what puzzles me, cái mà tôi thắc mắc nhất là in almost all the cases, the parents don't know how to be parents. Cái mà tôi lạ nhất á, hình như đó, hầu hết tất cả những trường hợp tôi thấy là cha mẹ không biết làm cha mẹ. Okay, it's as if we bring children into the world and we try to figure out what to do about it. Okay, and you're complicating life because you don't know what to do with yourself. Leave alone trying to figure out something to do with your children's life. Cái tôi thắc mắc như vậy là mình giống như mình đẻ con ra vậy, xong rồi mình cứ coi như là tại vì cha mẹ mình đẻ con ra, họ hàng mình đẻ con ra, ai mình đẻ con ra, mình cũng đẻ con ra như vậy, coi như là chuyện thông thường. Cái lại như vậy, mình đẻ con ra mình không biết là mình sẽ làm gì với nó. Mình rất là có nhiều cái sự thắc mắc, nghi vấn vậy sao? Nghi vấn tại sao? Tại như vậy, thứ nhất mình không biết mình cần làm gì cuộc đời mình. First of all, you don't know what to do with your life, your own life. If you're not sure yet, okay, you're still struggling. Too young, yeah. And then you're not sure how to raise children because no one ever taught you how to raise children. No, you never went to school for that. Okay, mình quý vị đi học á, thì vào trường đại học không có ăn việc làm. Đều không có trường nào dạy quý vị để là học ai làm sao học làm cha mẹ. Any school that teaches how to be parents, anyone know? And why do you keep on bringing children in the world? Please tell me that. It's not. I need to solve all you mothers and fathers. Okay? That's the human condition. Wait. One thing at a time here. Okay. You in your business undertaking, you always plan ahead. You go to school, you learn, you acquire skills to succeed at your career. You invest 4 years of your life to learn, to get a bachelor's degree. 2 more years to get a master's degree. 3 more years, 5 more years to get a PhD degree. Quý vị nghe như vậy, mình cái xã hội này, quý vị mà trước khi mà trưởng thành rồi, khi đi học cái nghề, thì bỏ 4 năm đi học để ra cái bằng, thêm 2 năm nữa ra cái bằng cao học, xong rồi thêm 3 năm, 5 năm nữa ra cái bằng tiến sĩ để làm cái gì? Để mình biết cách để mà sinh sống. Okay? Because you see how important it is for you to acquire the knowledge and skills to succeed professionally. Okay? And yet, you don't spend enough time, invest enough time in learning how to be parents. That's my point. It's not about human condition. It's about misplaced priorities. To me, it's like people seem to place more importance on their career than the development of the family and the children. Cái tôi nói như vậy, tôi không phải là tôi chỉ trích quý vị. Tôi chỉ nói như vậy là mình bỏ thì giờ mình đi học nghề, mình đi tìm cái sự học vấn để mình có thể thành công trong cái công ăn việc làm của mình. Bỏ rất nhiều năm, nhiều thì giờ mình tiếp tục bỏ như vậy. Ngược lại, mình không có cái phương tiện nào để mình đầu tư vào để mình học cách làm cha làm mẹ. Thì tôi không nói là đừng có nói với tôi cái đó là cái chuyện thông thường ai cũng làm như vậy. Ý tôi nói như vậy là mình có vẻ quan trọng cái công ăn việc làm, cái tiền bạc hơn là quan trọng cái sự giáo dục, cái sự nuôi dưỡng con cái này. Tại vì mình bỏ ít thì giờ, đầu tư rất ít thì giờ vào để học cái cách làm cha làm mẹ, học cái cách mà nuôi dưỡng con cái. Okay? This is why people also unhappy. Vì vậy chúng ta thiếu thăng bằng. Yes, you were making a comment, Mr. Beaumont. It's a Beaumont? Depends on if you pronounce it the French way or not. Beaumont. But anyway, how do you pronounce it in your way? Well, in Texas it's Beaumont. Beaumont. Yeah. Louisiana too, I'm sure. Yeah. Well, Louisiana can be both ways. Right. What's the other way? Well, it depends on if they're French speakers, maybe French speakers. Occasions they might say Beaumont.
Beaumont. But that's if they're really, really French. Okay. Okay? Now that we sorted that out. It's just the French origin. So you have a little bit of French in your blood. Or is just Very little. I have some, not much. very little. Yeah, very little. There's not enough to account for the artistic side of your character. No, that's a mystery. Mm. But Yes. just about forgot what I was saying now. But, I was talking about raising children. Like, Yeah. I had no idea about having children. It just happens. It just happens. It just happens. You know? It just happens. You say, I had no, Just like a mistake. Oops. no, I They're didn't- here. I didn't They're consider, here. I never considered it a mistake. I just considered it something that happened, and then you deal with it. Wait. It happens with the ladies, and we have to Yeah, of course, yeah. be responsible. But you're never thinking about that at the time. You're never thinking, oh, this might result in having a kid. You never think that. You know. What amazes me is that young people want children. They have no clues what to do with them. Well, they want the company. No? It's an on-the-job training, it seems like. It's on the job training. They want the company. They want the kids. They want somebody to love. No? That's true. That's what they want, and they get Why it. experiment on children? Why don't you get a dog? Well, that's the sick way of going about loving somebody else, is to have a dog. You know? You can't love a dog as much as you love a baby. No, unless you're the idiot. A lot of people do. I know people say, well, we have these 2 dogs, and we're not having children. We don't want anybody to grow up and be rude to us and stuff. We're just going to have these dogs. Well, that's just like a repulsive way of thinking. Mm. Okay. Okay. Fine. I don't have children, so I don't have a real problem. Tôi có con cái, tôi không biết nói kêu gì có vấn đề. See the your problem, not mine. That's why I'm a leftful person and you are you. I'm me and I'm me. It's still amazing to me that people have no clues how to be parents. This is the case. Cái thứ hơn là cha mẹ không biết làm cha mẹ. And you keep on bringing babies into the world. Nó cứ đem con cái đến cái cuộc đời họ. The learning curve is very steep. You know, it's like, And I said this morning about teaching children. Hồi sáng tôi nói với chị mà cái căn bản nhất là dạy giáo dục con cái. Okay. Don't try to teach them. To become a better person. That's how the best way to teach them. Nói cái chuyện dạy con cái này, quan trọng nhất cái muốn dạy con cái để mình thành con người tốt hơn. Cách mà hay dạy nhất, dạy hay nhất là mình thành con người tốt hơn. Mình cố gắng từng ngày càng tốt thì có cách nào dạy hơn hay hơn nữa. There's no better way to teach children than become a better person. right. It's true. Don't try to teach them. Just be a better person. Learn to be a better person. Try to become a better person. Đừng có ham dạy đó. Mình chỉ cần ngày mình cố gắng thành một người hoàn thiện hơn, tốt hơn là được. Và dạy nó như vậy. Không cách nào dạy hay hơn. Okay? And that's so fundamental. And people don't even realize it. Vẫn nghĩ cái chuyện giáo dục con cái như vậy. Yes, Jimmy. I have a question here saying why some people have an attachment to having boys, even though they already have 9 kids and they still want a boy. Câu hỏi tại sao có nhiều vai trò mình có người gia đình thích là có con trai hơn là con gái. Be boys are cuter than girls. You can't argue with that. Tại vì con trai nó dễ thương hơn con gái. What do you think? Cái mình nghĩ sao? Well, you disagree, huh? Maybe phụ nữ có vẻ không đồng ý, không có vừa ý. What do you think? You agree or don't you agree? You prefer boys or girls? Tôi hỏi cái gì? Bây giờ, let me ask about the women's side here.
Do you want boys or girls? To be a truth now. Who wants boys? Raise your hand. Come on, Carol, raise your hand. I know you. You're not being honest. I want either or. I don't want Ricardo to have a complex here. Okay, người nào mà thích con trai giơ tay coi. Raise your hand. See, one girl. One person's honest. Okay. The rest of you want girls? Phần cứ chỉ còn thích gái. You want both? No, you don't want boys. No. One child Half family. and half, no. Well, you gotta have the other anyway. Either or. Well, that's when you get a boy and you go back to Vietnam, get a Vietnamese girl for a while. Or if you're Italian, you go back and get Italian. Or German. Or a black lady for a while. I don't care. Just get a wife. Just to keep Virginia happy, she's into black people today. Tôi nói là mình đẻ một đứa con trai xong rồi về Việt Nam cưới vợ cho nó, hoặc là qua Phi Châu cưới bà cái mồi đen cho Phạm Ngân vừa ý hơn. Không thích con trai, con gái. Không thích con trai nhé. She doesn't want no children. Lỡ bước rồi về dạt hết. Bao nhiêu con tất cả? Các bác đẻ bao nhiêu đứa rồi? Hả? 13 đứa phải không? Không nói. Hả? Còn Ngân có mấy đứa con? 3 đứa. She said, I said, you have 13 now. She said, I only have 3. 3 đứa, bao nhiêu con trai, bao nhiêu con gái? 2 đứa trai như vậy. Thành thích con trai hơn, thích con gái hơn. Nói thiệt đi, thích con trai, thấy con trai cũng dễ thương hơn chứ đúng không? Ngày xưa đó thì còn ấy, bây giờ không có thích là thầy. Bây giờ đưa cái tụi này đó là thế gian này cảnh khổ không thấy tội, không có nên nữa. She said, two boys and one girl. I said, so you must prefer boys. She said, no, I don't prefer neither boys and girls. I said, come on, boys are cuter. Tại ngày xưa, Sometimes. Yes. tại ngày xưa mình vô bên đó mình thì muốn nhảy, muốn bây giờ mình thấy đưa con mình tới thế gian mình rất là khổ. She said that I didn't know better because now I realize that to bring the children in the world is to make them suffer. No, you disagree? Of course I disagree. They do. Somebody brought us into the world. I mean, that's You something. mean your children are happy? They're not that happy. but I rest my case. no, Ông nói ông không đồng ý, ông nói là ông không đồng ý đem con đi làm con nó khổ, thế gian làm dòng nó khổ. Tôi nói vậy con ông hạnh phúc, nó không, con đâu có hạnh phúc gì đó đâu. Nói như vậy ông rồi. yeah. Where are they gonna go? Where are they gonna go if they don't come here? Animal realm? No. Is that you doing the favor to make them go there? Boy, it's hopeless. A lot worse than I thought. I'm speechless. The guy has so many problems. What can I say? I'm kidding, of course. Don't get offended. Oh, no. Shouldn't get offended easily anymore. The question is, why is it people prefer boys over girls? It may have something to do with the caring on family. Phần thứ nhất có thể là cái nối dòng. Okay. And number two is that traditionally in our society, women when they get married, they abandon their parents. Yeah. They're not going to be around. They need to submit to the in-law. Thì cái gì ở bên này phụ nữ bên này là khi mà lập gia đình thì phải bỏ cha mẹ đi theo gia đình của chồng. Okay. In particular, even though in these modern days, even you don't have to worry about the husband's family anymore. But it's like it seems like there's a double standard where women are supposed to take care of the husbands, to place the priority on the husbands and the family before the parents. Mặc dù cái đời này những cái người phụ nữ bây giờ chưa chắc phải cần theo nhà chồng,
Ok, nhưng điều cái quan trọng bây giờ vẫn còn có cái sự khác biệt giữa đàn ông với đàn bà. Như đàn bà khi mà lập gia đình tự nhiên phải hy sinh cho gia đình của chồng, cho chồng, cho gia đình. Let's face it, women go to work and they still have to cook after hours. Như phần lớn những người phụ nữ đi làm việc. Anyone is working right now? Raise your hand. Ai đi làm việc? Okay, you go home, you cook. No, not risky. I know that. Okay. You work and you go home, you cook. Right there is a proof of the double standard. Why is a man you go to work like your husband? Your husband goes home and your husband don't cook, and the husband our excuse that we can't cook. But you wash dishes. Huh? But you wash dishes. It's not as hard as cooking, trust me. Cooking takes so much more out of you than doing dishes. Amen to that. Clean up is the worst of all. Yeah. I'll cook, you clean it all up. Then you're a lousy cook. Good cooks, they clean after themselves. They clean as they cook. Except They sometimes don't make men, messes. but sometimes men change their ways and they want to do the cleanup. They do. I've seen it. My Okay. family. Yeah. But anyway, you're weird. Your generation is the lost generation. Nowadays, people clean up after themselves. We are a lot more responsible now. So the second reason is that it seems double standard where women are more of a disadvantage than men. Okay. Cái phần cái gì ý tôi nói là người phụ nữ có nhiều thiệt thòi hơn người đàn ông. It's just like society places more pressure on them to be a mother, to be a wife, whereas the men only have to be a husband. And absentee father is okay. Because the wife will take care of it. Cái xã hội nó như vậy. Mình như có chú trọng là mình phải làm người vợ, xong làm người mẹ. Người ngược lại người đàn ông quan trọng người đâu làm tiền, lo làm tiền gia đình thôi, chứ còn cái chuyện giáo dục con không phải chuyện quan trọng. Okay, so different roles. Okay, and number 3 is that the boys are more they're more likely to help out when you're older. Chuyện thứ ba nữa là cái người con trai khi mà mình lớn tuổi họ có thể có sức để giúp cho mình. Not really. You disagree? It's more The girl? Really? You think so nowadays? The daughter take care. Really? You think so? The boys now like my for my parents. You don't do anything for your parents? Well, you're different. But, at least I try to do something for my parents. I don't know about you. But if you do, the wife still take care of their side. Maybe you're right. I'm not sure. Maybe you're right. Thì ông đồng ý cũng có lý thôi. Còn nhiều cái người phụ nữ sẽ có cái tình cảm với cha mẹ hơn, có cái sự ràng buộc của cha mẹ nhiều hơn người con trai. Nothing is really fixed anymore. Nothing is fixed anymore. Because all the cultures are all mixed up with each other, and everybody's mixed up. Period. And just don't know what's going to happen. Well, actually, I tell you a little secret. This will happen when the parents they have a boy. They say, I could have chosen a girl, but I chose you. Remember? You say that? Oh yeah. They make sure they understand, especially the mother. Says, and remember how much I love you. I'm going to switch that. Am I correct? That's 90% of the stuff. But my husband, when I had my first child, what do you think he bought? Dresses. I said, we're not having a girl, we're having a boy. And he still bought dresses. And when we had him, he was a boy. You get a boy. You give him a boy anyway. It's a woman's choice. It's for women's lip. New generation. So some men do want girls. Okay, so the answer to your question, honestly, I don't know. That's a good one, Master. That's a really good one. Thành nó con nó thành thật mà nói, tôi không biết. It's Asian culture, that's all. It's not true anymore. Not true here. Not true here.
What's not It's true? true in China. The boys and girls. No. It's true in India. I think it's true everywhere, especially older day. You want boys so you can go to the farm. Like World War II, in America, you rather want boys so they can work. Same thing everywhere. It's No. labor. No, my parents were German and Italian. Both of them wanted a boy first, Right. It's the farm hand. because they wanted to carry the name. Right. Well, she couldn't for her, they wanted boys. They didn't get one for five. I think nowadays more of younger people don't want to have kids, not care about boy or girl. They just don't want it because they're struggling already. Yeah. You're confused enough already. You don't need that to compound the issue. It takes a lot of work and they don't want to bother. I think they rather chase boy or girl currently than having boys and girls. However, let me remind you something though. It's a wonderful thing to be able to have children and watch them grow. That's right. It's nothing like it. It's absolutely right. Nói con tôi không biết là cái chuyện tại sao cái đàn ông con trai con gái phải chọn cái sự lựa chọn đó. Để tôi chỉ biết cái chuyện này, tôi biết là tôi được con biết để nhìn nó trưởng thành. Cái việc rất là thích thú. It's a beautiful thing to watch the children grow. Thấy con mình trưởng thành cái thú mà nó cái chuyện có gì nó tuyệt vời hơn như vậy. You know? Don't you think? Just one side of it. Just one side of it. Well, only for the first 5 years, and then after that it just goes downhill. That's true, yes. Thì cái khổ là nó sướng có vài năm rồi xong rồi nó lớn một cái là nó dễ ghét quá. It goes back up later on. Really? Yeah. You're very lucky then, because usually it goes downhill for most people. They can't stand their children. It's part of growing up. You gotta grow up, you got children, you gotta grow up. I'm kidding, of course. I know, some family very close. Like, you guys are so, you guys are such wimps. I say anything you accept it like the Bible or something. My God, glory to God. It's embarrassing. I just say nonsense. I speak nonsense. No, I find what fascinating is to watch a person grow from little bitty like mine there and become a 6 foot tall girl. Now, wow, so many changes. It's beautiful. I mean, it's a beautiful thing. Thì thật tôi thấy nhìn cái đứa con nó trưởng thành thì nó có. You see, the beautiful thing is that it comes both with a lot of wonderful things and a lot of heartaches as one. Things are so wonderful, and things are also so hard on yourself as one. For example, they call and complain about how broken-hearted they are, how they, and then your boy that you love so dearly one day says, "Mom, I don't love you as much as I love another woman anymore." Boy, it kills you. Let me tell you, your mother, I know how tough it is. Well, Texas, no clue what it is. Agree? I mean, it's just like you have the secret desires that I'm number one in your life. You make sure that he understands it until he falls in love with the first girl, and he says, "Mom, guess what? You know, it's wonderful as I thought. I got someone else who's much better." Well, that's what makes it wonderful. And then they thought they got it big, and then a few years later they said, "Mom, you were right. You're still the number one. I hate her." You would never break my heart. She would. And that's the beauty of life. You go through its ups and downs, and yet you're still together. It's wonderful. So I mean, having children is a nice experience. I'm just saying that the worldly people go about it wrong. They should improve their way of raising children. That's right. Yeah. Tôi nói, tôi nói tới cái gì, tôi thấy cái chuyện con cái chuyện rất là hay, rất là tốt.
Okay, it's a beautiful thing to watch children grow. Okay, and go through the ups and downs of life with it, and it tends to bond people. Okay. So please do not misunderstand me. I think children are wonderful. I'm only suggesting to all of you that you should take more seriously. To invest more time in learning how to be a better parent. It's so important. Because you invest so much time in learning how to make money, and yet you don't invest enough time, proportionally enough time, to learn how to be a better mother, to be a better father. That's all I'm saying. Being balanced. You take your children for granted. You have misplaced priorities. That's my problem. Okay? Thành ra tôi nói cái việc là tôi nghĩ có con cái chuyện rất là hay. Okay. Rất là vui, tại vì con cái mình thấy nó trưởng thành, thấy cái kinh nghiệm nó hay dễ sợ. Tại vì nó từ cái đứa con nít cho tới nó thành người lớn, rồi sau nó lớn tuổi rồi qua cái chuyện lên con xuống chót của cuộc đời, nó mấy cái chia sẻ với nhau nó rất là thú. Nhiều khi mình thấy khổ, nó tội thiệt, nhưng điều rồi có những lúc mình rất là sướng, lúc rất là khổ. Cuộc đời như vậy, không sao. Thành cái con cái chuyện rất kinh nghiệm rất là hay. Để tôi chỉ nói cái việc viết, nhắc lại cái việc viết, và quý vị phải bỏ nhiều thời giờ hơn để mà có con cái, bỏ nhiều thời giờ hơn để mà học cái cách làm cha mẹ tốt hơn, hay hơn, để hướng dẫn con cái. Because ultimately your children look up to you, whether you like it or not. They really admire and look up to you. Thành ra cái cuối cùng quý vị phải biết rằng là con cái mình nó kính trọng mình dễ sợ, nó nể mình dễ sợ, nó tin tưởng mình dễ sợ, thành mình nó bất chước mình đủ mọi cách. They imitate us in all many ways. Okay? And therefore we need to improve ourselves. Thành ra mình phải cần tiến bộ. Okay? Con cũng có đứa con, nhưng mà con sinh nó ra có một con cái nhà nó cũng làm, con kêu biết kiếm tiền nuôi nó con biết là She says, I have a child. Con trai là con gái. con gái mà con sinh ra. Bởi vì cái đẻ con trai nó nói từ trước. She said, I have a child and I brought him to the world, and all I worry about making money. Okay. I said, is it a girl or a boy? She said, a girl. I said, you should have talked to me earlier. You have chosen a boy. It's much better. Tôi đùa thôi. Cái chuyện mà cái đó chuyện rất thông thường. Mình nghĩ mình thương con mình, cách là mình đi làm tiền để mình lo cho nó đầy đủ vật chất. Mình không hiểu rằng cái cuộc sống đó không phải vì vật chất, không còn cuộc sống tình cảm của tinh thần này. Có sự thăng bằng, nó mới hạnh phúc được. I'm saying that this is a very fairly common misconception of the people of the world. They bring children in the world and they feel they can take it upon their responsibility to go and make a lot of money to provide for them and take care of them financially. And that's right, that's fine. But they fail to understand that there's aspects of life that are emotional. There are other aspects like psychological, mental, okay, spiritual, and so on. And so you cannot have a balance. You cannot have a good life unless you have some sort of more of a balance. Okay? Nếu mình lo chuyện vật chất không nó chưa đủ, rồi có cái tinh thần là cộng. Okay? Thì nó có sự thăng bằng hơn. Mình dạy con cái mình một cách là mình dạy cái tốt. Nó. She says that her father died, and so now her mother is rearing the daughter in Vietnam. So she's in Vietnam. That's why she had to go and find a job and make money and send money back to Vietnam. And when nó kiếm tiền để mình gửi tiền về nuôi cho nó. Chị thông cảm chị không sao. Cái vấn đề là từ khi có duyên phải chú ý tới cái vấn đề giáo dục về nó dạy về cái chuyện tình cảm, chuyện tinh thần. Đừng tại vì nếu mình lo chuyện vật chất chưa được.
Cái này chẳng hạn như bên Phật giáo mình á, biết là nói với cô biết là mình cho nó cái phước. Cái người mẹ mà cho con cái phước là cái quý nhất mình có thể cho, đừng những giống thì tiền nó làm hư, phước nó làm hư. Ok. Từ từ sẽ hiểu, từ từ tu học tu sẽ hiểu là cái phước là cái gì. Okay. So I sympathize with her. This is quite common. There, like she says that her husband passed away, and so now her mother is rearing her child in Vietnam. Now she takes upon herself to make money and send money back to Vietnam to support her daughter. I said it's a good thing to do, but eventually, when things improve, you should pay attention to her health with emotional health, her spiritual health, her mental health as well. And in particular, I want to impress upon her the importance of giving your children blessings. Don't give her money. It's much more important to give her blessings. Quan trọng hơn là cho phước. Cái tiền làm là hư. Money can spoil it. The blessing will materialize in the best way that will benefit. That's what people don't understand. So I told the lady that the more she learns about Mahayana, she will find ways to learn to give her daughter blessings. Like transferring to in the morning when we do the transfer, that's using a lot of blessings. Như buổi sáng khi mà chúng tôi niệm Phật xong, hồi hướng công đức, đó là một cách để cho phước cho nó. Có nhiều cách để cho nó phước, rồi sau này nó hưởng cái phước. Alright, thành ra đừng có tưởng là mình lo đó bằng cách mình làm tiền đâu, mình lo đó bằng cách lo vấn đề tinh thần, lo về vấn đề đứng thiên, nó cũng giúp nó nhiều. I'm telling all of you that if you want to take care of your children, it's not only material things, it's also spiritual. Okay, I want to impress upon you that the spiritual gifts you give to your children is of incredible value. Incredible benefits. Do not ignore them. Okay? The time you go to the temple and do something good, you make a transfer, your children get it. Nhưng mà vào chùa một thời gian ngắn, mình niệm Phật tụng kinh, mình ngồi ở nhà niệm Phật tụng kinh, xong rồi hướng công đức, đó là cho that's how you give. Nó 6 tuổi nhưng mà ở Việt Nam nó đi chùa lắm. Bữa nhà cho nó xuất gia đi. Anh xem Okay, this is a joke, right? Okay. Any other questions? Phải thắc mắc gì khác không? Yes. Yeah. I have a question here saying, is it a good father, do you consider it as a good father if the father sells a store here and goes to someplace else using the excuse of taking care of a child, earning more money? Sorry, ask the question again. Is it considered a good father if the father sells the house or store they have now, go to another location to earn more money, leaving home? Leaving home. Yeah. Leaving the child and the wife and the ex-wife and the girlfriend and so on. Right? That's what you're asking? I guess so. Huh? You have to be specific. What are you? Leaving wife and kids. Leaving the wife And kids. and kids. Move outside, out of state. Is that it? Out of the country. Out of the country. So the question is that a good thing? Is that considered as a good father? It depends on how you behave outside the country. You go outside the country and have a girlfriend, then you're not a good father. Well, was out of the country and sent home the money, that's good. Was out of the country and sent home the money, that's good.
Yeah, but you go outside the country and then you have a girlfriend and you have another wife and stuff like that. Because it depends on which country. You go to Vietnam, the girlfriend is pretty affordable. Oh, man. You know, next 2 years later, you should go to Vietnam with us and you know what I'm talking about. I'm kidding. She would never take me seriously. Same in China, probably, too. Much cheaper in Vietnam. And they're much better cooks too. Vietnamese girls are very good cooks. They cook Italian, they cook French, Japanese. I'm kidding. Okay. The question is, so you sell the house. You sell the house, right? Sell the business. Sell the business. Why you move out of state? Because you make more money somewhere else or what? Move out of the country. Move out of the country. You make more money outside the country or what? No. She said the store, the business they have here is more money, earn more income than going outside. But Then why did you sell it? Why did she agree to sell it? Is she thinking of moving to the country, out of the country herself? Huh? he does not like to stay in one place. You what? He does not like to stay in one place. I see. Good about it. Have a heart. I agree with words. Something's rotten in the wood pile. Yeah. Something wrong with that man. Okay. Here's what I think. The least that men can do is to be responsible financially to the family. This is the role of men. This is what we are actually, the society expects from us, is to be the breadwinner. Okay? Yeah. So if the man behaves irresponsibly, it's not a good sign. Okay? Right. I'm sorry if I ruffle a few feathers here. I feel that the responsibility in the role of father in our society is supposed to be the breadwinner. We're supposed to help support the family. Okay? Sure. And therefore, we should try to support the family. We should not do things that will cause problems in the material comfort of the family. Cá nhân tôi nghĩ rằng người đàn ông là phải có cái trách nhiệm trong cái xã hội này, mọi người này. Thì ông có trách nhiệm phải giúp đỡ cho gia đình, phải lo cho gia đình, phải lo làm tiền để nuôi gia đình, nuôi con, nuôi vợ. Thành ra mình phải cố gắng có cái hành động nó có đàng hoàng, chứ không phải làm bậy làm bạ, mình nổi hứng mình bất đồng mình làm này làm nọ. So you have to, this is when you sit down and talk to your husband, make sure that you both understand where you are going. Because you need to learn to talk to the husband. Make sure that you understand, make sure that you have an understanding. Tôi khuyên quý vị nên có ngồi nói chuyện với người chồng, người vợ mình cũng rõ ràng, mình như thế nào, mình làm gì với nhau. I would be worried if you have that kind of mindset where you sell the business and you move out of the country, you leave your wife and your family. It's not a good thing. It's not healthy at all. That's why I asked about the girlfriend. There must be a reason. Thành ra cái chuyện người mà bất đồng như vậy, bán business rồi bán rồi bị dọn ra khỏi nước rồi bỏ vợ bỏ con cái chuyện. All right. Any other questions?
And you have nothing to worry about, because it turns out there's more men than women on this earth. Therefore, women are much harder properties than men. Okay. Để quý vị đừng có lo, sự thật là như vậy này. Bây giờ trên cái quả địa cầu này đàn ông nhiều hơn đàn bà, và đàn bà ngon là đàn bà. Breaks my heart to say that, but it's the truth. There's more boys than girls, so therefore girls are much more demand, much higher demand than boys, right? Okay. All right. That's why Vietnam is still producing a lot of babies. Vietnam is exporting babies. Bởi Việt Nam á, càng ngày càng đông dân cư, bữa nào sẽ gì đó, xuất cả mấy người phụ nữ. Okay, the master is beginning to say nonsense. Okay, can we stop here today? You have any other questions? Có ai thắc mắc gì khác không? Okay, I want to thank you for your patience. Nói cái gì cảm ơn quý vị đã kiên nhẫn. The Dharma is not fixed. The pháp nó không có gì nhất thiết. Okay. What I appreciate today is your patience in sitting and listening to people's concern, because it may not be that important to you, but it's pretty important for some others. So I am grateful for your patience in sitting there and allowing me the chance to make them relax and so that they open up and talk about their problem, which is very kind of you. Tôi muốn cảm ơn quý vị đã bỏ thời giờ ra mà ngồi nghe chuyện người khác, tại vì quý vị có sự kiên nhẫn, chứng tỏ quý vị có cái lòng rất là từ bi. Mặc dầu đối với quý vị nó không có liên quan gì quý vị lắm, nhưng khi mình ngồi nghe như vậy thì quý vị chứng tỏ là cái lòng quý vị rất là từ bi, cho có cơ hội để ta nói những chuyện này ra. Okay. Right. And then give me a chance to just shoot the breeze and not saying anything, not having to say anything meaningful at all. And you don't know how much relief it feels. Quý vị phải nhớ những cái tâm trạng người thầy. Tuần nào tới thì ngồi phải giảng cái gì có ý nghĩa, mà tuần thầy tới nói tầm bậy tầm bạ, không ai cũng ngồi nghe và thích thú là chịu nó làm thầy cảm động. So I'm very grateful for your patience, in your tolerance in my nonsense. Sometimes we can give by just giving our time and be tolerating others. Như khi mình cái tu mình cách là mình chỉ kiên nhẫn, mình bố thí thì giờ mình bố thí cái sự hiểu biết, cái sự khoan dung để giúp người ta. Okay, and I'm very proud of you. You're very good. You don't fidget as much as you used to. Thì tôi muốn khen cái gì tại lúc trước, cách đây năm 2 năm trước thì cái gì khó chịu cái chuyện đó. Before you used to say, hey, I drive 40 minutes, 45 minutes, so to get here better be worth my time because. Okay. And now you feel like relaxed enough and just to allow people to express themselves and listen. It's wonderful. You're very kind. And tôi rất muốn khen cái gì, có cái sự thoải mái không như we got the point now. And it's not you. It's just like I have some nuns here. You know, like we used to have some nuns here who you get so upset that I would not speak Dharma to them. Speak Dharma, they want to learn. They want to learn Dharma, not no. Anything else? Nothing else.
And they don't realize this is Dharma right here. The Dharma is the Dharma of kindness. Can you give yourself? Don't demand so much, because it's helping others. Sure. That is cultivation. It's not about knowledge. Có những người tới trong quá khứ, có những người thầy, những người cô, những người khác tới để nghe là đòi, ta nghe cái pháp, ta nói pháp, ta nghe, tôi bực mình dễ sợ, nói từ bậy từ bạ, hỏi chuyện vu vơ, ta không nghe. Tôi nói với nghe họ không hiểu rằng cái pháp là cái chỗ, cái pháp của cái từ bi mình, pháp, cái pháp mà mình giúp người ta, giúp người khác. Ok, cái đó là cái pháp tu, chứ phải mình ngồi nghe hiểu được làm cái gì. Ok, alright, anything else? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, then we stop here. Chúng mình dừng lại đây. We do the transference. Hồi hướng công đức. This is a big screen and good resolution and everything. My goodness. I used to squint every day, every weekend. All right. I'm just curious. I'm listening. These merits and virtues that on the Buddha has here, repaying the four kinds of kindness above, taking a threefold path below, may those who see and feel all bring forth the holy mind, and when his retribution body is done, you're born in a land of utmost bliss. Page 38, trang 38. Trình Bang Dao San Sử Ba Ye.